Một cái lỗi làm cho mọi người không thể trồng hẹ được đó là do mọi người chưa biết cách thu hoạch, chưa biết cách bón phân, vì chưa biết nên làm sai làm cho cái bụi hẹ chậm lớn, không chịu nở bụi và cái bụi hẹ sẽ lụi tàn rất là nhanh. Xin chào mọi người, video hôm nay mình chia sẻ mọi người cách trồng hẹ bằng hạt. Chỉ cần một ít hạt hẹ thôi thì vài tháng sau vườn mình sẽ có rất nhiều những chậu hẹ đẹp như vậy. Với cách trồng hẹ này thì cái bụi hẹ nó nở bụi rất là nhanh. Ban đầu mình chỉ có một chậu thôi mà bây giờ vườn mình có khoảng hơn 20 chậu rồi đó. Cây hẹ thì nó lớn nhanh lắm, qua một đêm là đã thấy khác rồi. Tầm 15 đến 20 ngày thì mình sẽ thu hoạch hẹ được một lần. Cây hẹ nó lớn nhanh mà ăn không kịp luôn đó mọi người. Cây hẹ thì mình trồng được quanh năm, thời tiết miền Trung nóng lạnh mưa gió bão bùng gì cây hẹ nó vẫn sống được nha. Hiện tại thì mình cũng đang trồng hẹ vào mùa mưa. Ngoài ra mình còn có rất nhiều video chia sẻ về kinh nghiệm và kỹ thuật trồng các loại dưa như dưa lưới, dưa lê, dưa leo, cách trồng các loại cà chua như cà chua bạch tuộc, cà chua leo vàng, cà chua trái cây ngọt. Ngoài ra thì vườn luôn cập nhật và trồng thử những giống cây mới nhập khẩu. Khi nào mình thấy cây phù hợp với khí hậu Việt Nam dễ trồng cho ra nhiều trái thì mình sẽ làm video chia sẻ với mọi người. Để ủng hộ mình thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi làm đất trồng hẹ. Cây hẹ thì nó khỏe lắm, không có sâu bệnh gì nhiều. Trên bộ lá hầu như không có sâu và không bị côn trùng hút chích luôn. Chỉ có mùa mưa thì cây hẹ mình hay bị vàng lá do nấm bệnh dưới bộ rễ. Để phòng một số nấm bệnh trong đất cũng như là phòng vàng lá trên cây hẹ thì mình có sử dụng đây là chế phẩm nấm đối kháng Trichoderma để mình rắc vào trong đất. Cái chậu đất này vụ trước mình trồng dưa, mình cho rất nhiều vỏ đậu vào đây. Vụ này mình thấy vỏ đậu còn nhiều, còn tơi xốp lắm cho nên vụ này mình không cho thêm vỏ đậu nữa. Nếu như chậu đất nhà mọi người nó chai cứng không được tơi xốp thì mọi người có thể cho thêm vỏ đậu nè, hoặc là cho trấu hoặc là mùn dừa đã qua xử lý. Một chậu đất có dung tích 70 lít, ở đây được hơn nửa chậu đất thì mình dùng khoảng 3 nắm tay Chico. Nếu như cái chậu nó đầy đất hơn thì mọi người dùng khoảng 4 đến 5 nắm tay nha. Nấm Chico thì có tác dụng phòng một số nấm bệnh trong đất, đặc biệt là với sản phẩm này nhà sản xuất có bổ sung thêm phân humic. Phân humic sẽ làm cho cái nền đất của mình được giàu dinh dưỡng hơn và vi sinh vật trong nấm Trichoderma sẽ giúp cho cái nền đất của mình từ chai cứng trở nên màu mỡ và tơi xốp. Sau khi trộn nấm Trichoderma đã hòa quyện vào trong đất rồi thì mình sẽ cho phân trùng quế vào. Hôm nay thì mình sử dụng phân trùng quế nguyên chất của hãng S-Farm. Và phân trùng quế này thì nhà sản xuất đã xử lý sạch mầm bệnh rồi, mọi người mua về là dùng thôi chứ không cần phải xử lý gì nữa. Và đây là hạt hẹ này mình mua lẻ không có bao bì. Bạn nào muốn mua hạt hẹ này thì nói mình chia sẻ chỗ mua nghe. Hạt hẹ này mình mua lẻ vậy đó mà gieo lên tỷ lệ nảy mầm rất là cao. Còn hạt hẹ mình mua trong bao bì có thương hiệu công ty đàng hoàng đó mọi người thì gieo không có lên nha, không lên được một hạt luôn. Hạt hẹ này thì mọi người không cần phải ngâm nước gì hết, mình sẽ gieo trực tiếp luôn. Tùy theo sở thích của mọi người thì mọi người có thể đục lỗ cho hẹ vào trồng thành từng khóm, hoặc là mọi người có thể rải đều khắp mặt chậu như vậy. Theo kinh nghiệm của mình thì mọi người nên gieo thành từng khóm từng bụi thì cái chậu hẹ mình nhìn sẽ đẹp hơn. Trước khi gieo hạt hẹ vào trong đất thì mình đã có múc ra một ít đất để sau khi gieo hạt hẹ xong thì mình sẽ phủ đất lên trên hạt hẹ. Mình rắc một lớp đất mỏng thôi, vừa phủ kín hạt hẹ là được rồi. Đất mình có độ ẩm sẵn rồi, mình tưới nước sơ qua thôi, lướt qua thôi mọi người. Mình đang dùng nước máy trực tiếp luôn nha. Tiếp theo thì mình sẽ lấy cái chậu ụp lên trên để che bớt ánh nắng, hoặc lấy cái lưới lọc này cũng được. Tốt nhất mọi người nên gieo hạt hẹ chỗ bóng râm, chỗ nắng ít. Hạt hẹ mà mình gieo chỗ nắng trực tiếp, nắng nhiều thì nó cũng sẽ khó nảy mầm. Sau 2 đến 3 ngày gieo thì hạt hẹ sẽ nứt nanh, và sau 4 đến 5 ngày gieo thì hạt hẹ đã nảy mầm và nhú ra khỏi mặt đất như vậy. Hạt hẹ mình mua của mỗi bạn này là gieo lên thôi mọi người, còn mấy chỗ kia mình gieo 2-3 lần rồi mà không lên. Hôm rồi mình đặt thêm 2 gói nữa về gieo nha, vừa tiền hạt hẹ vừa tiền ship luôn là 100.000 mà không lên một cây luôn á mọi người. Cây hẹ nó không có ưa nước nhiều đâu, đất có chút độ ẩm là được rồi, mọi người đừng có tưới nước nhiều. Khi nào thấy đất mình nó có độ ẩm vậy nè thì không cần phải tưới nữa nha, khi nào thấy đất nó gần khô thì mình mới bắt đầu tưới. Mà khi tưới thì mọi người đừng có tưới đẫm, tưới vừa phải thôi. Chậu trồng hẹ thì mình dùng chậu nào cũng được hết á, miễn sao mà cái chậu mình phải đục lỗ thoát nước tốt là được, đừng có để nước đọng ở trong chậu nha. Nước mà đọng trong chậu thì kiểu gì cây hẹ mình nó cũng sẽ bị vàng lá. Và đây là những chậu hẹ mình gieo thành từng bụi, một bụi về mình gieo khoảng 10 hạt hẹ mọi người. Mình gieo thành từng bụi vậy nhìn thấy cái bụi hẹ nó cứng cáp hơn ha. Gió có nhiều thì cái bụi hẹ nó cũng bị ít ngã hơn so với mình gieo riêng lẻ. Và khi gieo hẹ thì mình cũng nên gieo cái bụi hẹ nó thưa thôi, vì cái bụi hẹ nó nở bụi rất là nhanh. Mình gieo chật quá thì mai mốt cái bụi hẹ nó ra nhiều cây hẹ, nó kín cái chậu luôn thì mình mất công phải bứng ra.
Hôm nay thì cây hẹ cũng cao được khoảng 50 cm rồi, cũng được khoảng 20 ngày rồi đó. Mình tiến hành bón phân cho cây hẹ nhanh lớn. Phân thì mọi người dùng phân gì cũng được, miễn sao phân có hàm lượng đạm cao là điều bón cho cây hẹ nhanh lớn. Hôm nay mình dùng phân gà viên, mọi người có thể thay thế bằng phân bã đậu, phân bánh dầu, phân cá hoặc là phân trùng quế dạng nước cũng được luôn. Và khi dùng phân gà viên để bón cho cây rau nhanh lớn thì mọi người bón ít thôi, bón cái hạt phân thưa thôi. Mình bón phân thường xuyên mà mình bón ít thì vẫn tốt hơn là mỗi lần bón mình bón quá nhiều nha. Rồi coi cái chậu hẹ nào nó có cỏ thì mình nhổ bỏ hết đi, nhớ đục lỗ thoát nước tốt để cho cái chậu hẹ nó không bị đọng nước nha mọi người. Sau khi bón phân xong thì mình sẽ tưới nước. Mình tưới nước thì phân nó sẽ tan từ từ thấm vào trong đất nha. Đây là phân gà viên dạng viên nén tan chậm, lâu lâu mình bón một lần cũng được. Thường thì khoảng 7 đến 10 ngày mình sẽ bón phân gà viên một lần, hoặc là sau khi thu hoạch xong thì mình sẽ bón phân gà viên. Và sau khi bón phân gà viên được một tuần thì mình thấy cái bụi hẹ mình nó lớn nhanh, thấy rõ cái cây hẹ nó đã dài ra thêm. Thường thì cây hẹ nó sẽ không mọc thêm cây con từ gốc lên mà sẽ tách cây con từ cây mẹ. Lúc cây hẹ còn non thì nó sẽ lớn chậm, nhưng tầm 20 ngày trở về sau thì nó sẽ lớn rất là nhanh. Khi cây hẹ nó cao khoảng 15 đến 20 cm thì mình bắt đầu thu hoạch được rồi. Còn cái bụi hẹ này thì nó còn hơi ngắn nên mình sẽ qua cái bụi hẹ kia để thu hoạch nha. Bây giờ mình sẽ quay tiếp ở một cái bụi hẹ khác, mình không chờ cái bụi hẹ này nó lớn lên nữa nha mọi người. Và đây là cái chậu hẹ mình gieo được 1 tháng. Cái cây hẹ bây giờ nó dài cũng khoảng 20 cm rồi, mình thu hoạch được rồi. Cái cây hẹ lúc còn nhỏ thì mọi người nhìn cái lá nó mảnh mai vậy đó. Khi nó lớn rồi thì nó sẽ to ra từ từ nha. Sau mỗi lần thu hoạch thì cái lá hẹ nó sẽ to ra. Và mỗi một lần thu hoạch thì cái bụi hẹ nó sẽ nở to ra gấp đôi nha mọi người. Và đây là những cái chậu hẹ mình trồng trước đó mấy tháng. Những chậu hẹ này thì mình đã thu hoạch rất là nhiều lần rồi. Rồi giờ mình chia sẻ mọi người cách thu hoạch hẹ đúng cách. Mình thu hoạch làm sao mà sau khi thu hoạch xong thì cái số lượng cây hẹ nó tăng lên gấp đôi so với trước khi mình thu hoạch. Để thu hoạch hẹ đúng cách thì khi thu hoạch mọi người nên cắt sát gốc, sát mặt đất luôn, mình chỉ chừa cái củ hẹ lại thôi. Và khi cắt hẹ thì mọi người nên chọn cái dụng cụ nào cho nó bén để khi mình cắt cho cái vết cắt nó đi ngọt, nó không có làm dập cái cọng hẹ. Mọi người đừng có lo mình thu hoạch hẹ mà cắt sát gốc như vậy cái bụi hẹ mình nó chết queo nha, không có nha mọi người. Đây là cách thu hẹ đúng cách, đúng kỹ thuật. Tất cả các vườn lớn mà người ta trồng hẹ để bán thì người ta cũng thu hoạch bằng cách cắt sát gốc nha. Rồi giờ mình sẽ nói cho mọi người biết vì sao cái bụi hẹ sau khi mình thu hoạch xong mà mình thu hoạch đúng cách thì cái số lượng cây hẹ nó sẽ tăng lên gấp đôi nha. Thường thì cây hẹ nó sẽ không mọc cây con từ dưới đất lên mà nó sẽ tách cây con từ cây mẹ ra. Mọi người để ý quan sát thấy cái thân cây hẹ này, bên trong thân cây hẹ nó có tới 2 cây hẹ. Nếu như lúc thu hoạch mình chỉ cắt cái phần lá thôi mà mình không cắt sát gốc thì 2 cây hẹ này không tách ra được. Không tách ra được là do bên ngoài của cái cây hẹ này nó có một cái lớp vỏ dai nó bao bọc lại. Nếu như mọi người cứ tiếp tục cắt ở trên ngọn, mỗi lần thu hoạch cứ cắt ở trên ngọn thôi, không cắt phần gốc thì cái lớp vỏ bên ngoài càng ngày nó càng bao dày hơn và nó càng dai hơn, thì 2 cây hẹ này nó không thể nào tách ra được. Rồi khi mọi người thu hoạch mà cắt sát gốc là cũng như mình lột bỏ cái lớp vỏ hẹ bên ngoài nè, thì 2 cây hẹ nó sẽ được tách rời ra. Thì khi mình cắt cây hẹ mà mình thu hoạch sát gốc thì cây hẹ nó sẽ không có cái lớp vỏ bọc bên ngoài, thì nó sẽ tự tách ra làm 2.
một cây hẹ nó tách ra làm 2 cây hẹ vậy thì cái số lượng hẹ của mình có phải là sau thu hoạch xong nó sẽ tăng lên gấp đôi không mọi người? Và khi thu hoạch hẹ xong rồi thì mọi người quan sát cái chỗ mà cây hẹ mình vừa cắt xong á, một gốc hẹ nó sẽ mọc lên 2 cây rõ ràng như vậy. Tầm 15 đến 20 ngày mình thu hoạch một lần thì cái bụi hẹ mình nó tăng lên gấp đôi. Mọi người thu hoạch tầm 5 lần thì cái bụi hẹ đã nở to ra rất là to rồi. Và khi thu hẹ mà mình cắt sát gốc như vậy nè thì cái lá mới nó mọc lên rất là nhanh nha, thấy rõ mỗi ngày đó mọi người. Mọi người thu hoạch mà cắt lá phía trên thì cây hẹ mình nó chậm lớn lắm, nó không có nở bụi được đâu. Mình thu hoạch vài lần là cái bụi hẹ mình nó tàn liền. Và đây là những chậu hẹ sau thu hoạch được 2 ngày, cây hẹ bây giờ đã ra lá mới. Tiếp theo thì mình sẽ bón phân cho cây, mọi người có thể tiếp tục bón phân gà viên hoặc là mọi người bón phân cá cũng được. Cách làm phân cá thì mình cũng đã có video chia sẻ rồi đó mọi người muốn làm phân cá thì nói mình gửi video qua nha. Và đây là những chậu hẹ sau thu hoạch được 5 ngày, mọi người thấy cây hẹ sau thu hoạch nó lớn nhanh ghê chưa? Tầm 10 ngày nữa thì mình bắt đầu thu hoạch hẹ tiếp được rồi. Để ủng hộ mình thì mọi người hãy nhấn nút thích video này để YouTube biết video mình có ý nghĩa và phân phát đến nhiều người hơn. Trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.